Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cuộc sống Nga, du lịch Nga. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, có một điều đặc biệt là ở Nga có rất nhiều hồ muối. Nhưng nhân tiện trong loạt video này, chúng tôi xin giới thiệu về một trong những hồ muối của nước Nga. Điểm đặc biệt là tất cả các hồ này cũng giống như các hồ nước khác, nhưng nước trong hồ không phải là nước ngọt, mà là nước muối đậm đặc và có màu hồng tươi. Có lẽ rất nhiều người trong chúng ta chưa bao giờ nhìn thấy trong đời. Vậy hôm nay chúng ta cùng khám phá nhé. Có một hồ nước màu đỏ tươi trên bán đảo Kech ở Crimea đã gây sự chú ý từ khắp nơi trên thế giới với sự huyền bí và màu sắc tuyệt vời của nó. Khi hoàng hôn buông xuống, hồ muối Koyat-Koe được điểm tô bởi sắc hồng ấm áp và được dát vàng bởi ánh nắng mặt trời. Trên mặt hồ, những tảng đá bám đầy muối ẩn hiện như những chú ếch đang ngồi đợi mặt trời lặn để cất tiếng chào tạm biệt một ngày đã trôi qua. Vì sao nước hồ muối Koyat-Koe lại có màu hồng? Hồ muối Koyat-Koe nằm trên bờ biển bán đảo Kech ở Crimea và tách rời với Biển Đen bằng một dải đất. Diện tích của hồ cũng tương đối rộng, có diện tích khoảng 5 ha. Chiều rộng của nó là 2 km và chiều dài là 4 km. Mực nước thực tế của hồ trong cả năm không vượt quá 1 mét. Vị trí nằm cách không xa cây cầu Kech, nối liền lục địa Nga và bán đảo Crimea. Do vậy, bạn có thể đi tới đây bằng xe riêng, xe taxi hoặc phương tiện công cộng. Đây là một thắng cảnh thiên nhiên độc đáo trên thế giới. Không giống như các hồ nước mặn khác trên thế giới, nước của hồ Koyat-Koe mang một sắc hồng tuyệt đẹp, đôi lúc lại nhuốm đỏ trông như màu máu. Theo các nhà nghiên cứu, người ta cho rằng nước hồ Koyat-Koe có màu hồng là vì có sự xuất hiện và phát triển mạnh của một số loại vi tảo và các loài giáp xác. Trong quá trình sống của mình, nó tạo ra một sắc tố làm cho hồ có màu hồng, từ màu hồng nhạt đến màu đỏ thẫm. Quá trình này chỉ diễn ra khi có ánh sáng mặt trời. Càng nhiều nắng, tảo càng hoạt động tích cực, màu sắc hồ càng đậm. Nếu bạn muốn ngắm nhìn hồ hồng trong vẻ đẹp lộng lẫy của nó, hãy đến đây khi thời tiết thích hợp. Người dân địa phương cho biết, lớp bùn khoáng của lòng hồ có tác dụng chữa bệnh xương khớp rất tốt. Vẻ đẹp của hồ muối Koyat-Koe, nhiều người cho rằng hồ muối Koyat-Koe trông giống như một sa mạc, bởi khi nhìn từ phía xa, mặt hồ trông rất tĩnh lặng, lấp ló một vài tảng đá to, nhỏ, tạo nên cảm giác mênh mông và sâu thẳm. Có lúc trong mặt hồ giống như một biển sữa dâu và rất giống với bề mặt của sao Hỏa. Vào mùa xuân, mặt hồ trở nên dịu dàng với sắc hồng xinh đẹp, sau đó chuyển thành màu đỏ trong suốt khi mùa hè đến. Màu sắc của hồ Koyat-Koe còn có thể thay đổi theo ánh sáng mặt trời, từ hồng sẫm đến đỏ đậm. Các tảng đá nổi lên trên mặt hồ trông như những hòn đảo nhỏ có nhiều hình thù khác nhau. Khi thời tiết hanh khô, nắng làm bốc hơi nước, để lộ trên bề mặt các tảng đá những tinh thể muối tươi sáng, tạo thành một khung cảnh đầy ngoạn mục. Các tinh thể muối bám xung quanh những tảng đá trông như lớp tuyết trắng, xen lẫn với mùi hương của hoa viola. Du khách có thể thỏa sức tưởng tượng và thả hồn sáng tạo theo những tinh thể muối lấp lánh, kỳ diệu. Để chiêm ngưỡng vẻ đẹp kỳ diệu của hồ muối Koyat-Koe, du khách có thể đến đây vào buổi sáng sớm hoặc lúc chiều tà. Vào mỗi buổi sớm, khi màn sương mỏng lướt qua, làm cho mặt hồ trở nên mờ ảo tuyệt đẹp hơn bao giờ hết. Khi hoàng hôn buông xuống, hồ muối Koyat-Koe được điểm tô bởi sắc hồng ấm áp và được dát vàng bởi ánh nắng mặt trời. Trên mặt hồ, những tảng đá bám đầy muối ẩn hiện như những chú ếch đang ngồi đợi mặt trời lặn để cất tiếng chào tạm biệt một ngày đã trôi qua. Vì chưa thực sự nổi tiếng, nên đến nay hồ muối Koyat-Koe vẫn giữ được nguyên vẹn nét đẹp tự nhiên và hoang sơ. Với vẻ đẹp kỳ diệu mà tạo hóa ban tặng, chắc chắn hồ muối Koyat-Koe sẽ dễ dàng ghi điểm trong mắt du khách ngay từ cái chạm mắt đầu tiên. Chính vì vậy, trên hành trình khám phá Đông Âu và đất nước Nga, du khách đừng quên ghé thăm và chiêm ngưỡng hồ muối Koyat-Koe độc đáo này nhé. Hồ nước màu hồng có thể chữa bệnh. Ngày nay, mặc dù khách du lịch vẫn chưa biết đến hồ muối này một cách rộng rãi, nhưng nó lại khá phổ biến với những người dân địa phương về đặc tính chữa bệnh của bùn lấy ở trong hồ. Hồ Koyat-Koe hiện đang thuộc khu bảo tồn tự nhiên Okutki được thành lập năm 1998. Mỗi năm, hồ Koyat-Koe thu hút khoảng 10.000 du khách. Theo truyền thuyết, hồ nước mặn này là những gì còn sót lại của biển thời cổ đại. Ngoài hồ muối màu hồng ở bán đảo này, ở lục địa Nga còn có rất nhiều hồ muối màu hồng. Chẳng hạn như hồ Berlinkoe ở vùng Altai, cách không xa biên giới với Kazakhstan. Hồ Berlinkoe nổi tiếng với nước màu hồng và ngành công nghiệp muối lâu đời.
Nhiều vùng nước nông, hàm lượng muối cao và màu sắc đặc biệt, tất cả tạo nên bức tranh vô cùng ngoạn mục. Hồ nằm trên thảo nguyên Kulundinkai, cách Slavosod 18 km và cách thị trấn nghỉ mát Iazovoi 40 km. Nó còn có tên là Pinh, nghĩa là mực, do màu sắc khác thường của nó, và Bơ Sơn là tên của ngôi làng ở đây. Berlincoe là một hồ muối khép kín với mật độ nước cao hơn cả biển chết. Tổng độ khoáng hóa là 253 gram trên lít. Vào mùa hè, nồng độ muối tăng cao. Chất chính của nước muối là clorua. Do hàm lượng muối cao, hồ Berlinsko không bị đóng băng vào mùa đông. Đất xung quanh hồ Berlincoe bị nhiễm mặn cao. Bờ biển dài vài trăm mét, xung quanh được bao phủ bởi muối cháo trắng, tạo nên nét độc đáo cho cảnh quan hồ. Trong điều kiện như vậy, không một loài thực vật nào có thể tồn tại được. Khi lên kế hoạch cho một chuyến đi đến hồ Berlincoe, đừng quên lưu ý một số điểm sau. Mang theo nguồn nước ngọt để tắm lại. Sau khi bơi trong nước mặn, bạn có thể sử dụng vòi sen trả tiền trên bờ hoặc mua nước từ người dân địa phương. Mang theo nước uống và đồ ăn. Đáy hồ được bao phủ bởi phù sa, bên dưới ẩn chứa những tinh thể muối sắc nhọn. Vì vậy, tốt hơn là đi giày hoặc ủng cao su. Chọn một ngày nắng ấm để tham quan, điều này sẽ cho phép bạn nhìn thấy màu hồng của hồ. Cho rằng muối giúp tăng cường tia nắng mặt trời, vậy nên cũng đừng quên mang theo kem chống nắng. Mang theo ô và nên mặc quần áo dài. Ngoài ra, do hồ nằm trong khu bảo tồn nên một số hành vi sau bị cấm. Cấm đốt lửa trong khu vực hồ, cấm thu gom bùn phù sa và tinh thể muối, cấm nhổ cây trong khu vực hồ, cấm làm tổn thương các loài chim và động vật ở đây. Khi nào là thời điểm tốt nhất để đến tham quan? Hồ Hồng trông đặc biệt ấn tượng vào giữa mùa xuân phương Nam. Lúc này là lúc mực nước trong hồ cao nhất, hai bên bờ được bao phủ bởi cây cối tươi xanh, bóng nước nhẹ nhàng và đẹp đến lạ lùng. Hoàng hôn sơn mặt hồ và môi trường xung quanh bằng tông màu vàng đỏ thẫm, và bức tranh tuyệt đẹp này thật ngoạn mục. Khi mùa hè đến, hồ bắt đầu cạn, nồng độ muối tăng lên 390 g mỗi lít. Bờ hồ được điểm xuyết bằng những tác phẩm điêu khắc bằng pha lê kỳ lạ. Khi nước bốc hơi, hồ có màu đỏ thẫm. Thời tiết càng khô, màu sắc càng trở nên tươi sáng và phong phú hơn. Bờ hồ được bao phủ bởi một viền muối trắng, những tinh thể trong đó có mùi hương khác thường, gợi nhớ đến hoa violet. Nếu không có mưa, màu đỏ tươi vẫn tồn tại cho đến giữa tháng 9. Các bạn thân mến, có thể nói rằng nước Nga rộng lớn, thiên nhiên ưu đãi. Đi đến đâu trên đất Nga cũng để lại ấn tượng. Tuy nhiên, do thời lượng có hạn nên chúng tôi xin phép được dừng video tại đây. Ở video tiếp theo, xin mời các bạn cùng chúng tôi chia sẻ một số kinh nghiệm khi tới thăm bán đảo Crimea. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.